mình thử đặt đi. Một cục vàng kia kìa. Cục vàng. Phải đấu đạo đâu được. Bông hơn sao? Tụi chú cho ra đáng rồi. Một hết chứ. Rồi phá rồi. Sao sáng ra màu xanh nãy giờ vậy? What shit? Chắc cái mà áo đây. Rồi thì chỉnh lại cũng thoát ra ngoài. Mom.